để giữ làn da luôn được mịn màng và không bao giờ bị khô, Trúc Linh chỉ sử dụng duy nhất dầu Organ Oil của hãng Burado. Để giữ làn tóc luôn được óng ả và mượt mà, Trúc Lam chỉ xài duy nhất dầu Organ Oil của hãng Burado. Linh xài dầu này mỗi ngày, suốt cả ngày.